here study about traditional wedding because today we will talk about something related to wedding, right? Đúng không? Bởi vì hôm nay chúng ta sẽ nói một số những cái liên quan đến traditional về wedding in Vietnam, right? Yes, you have to answer some questions about weddings in your country in Vietnam. So the first one. Now, a person, can you answer the number one for me? Hương Giang, please. Hương Giang, can you tell me where do people usually have weddings? Where? Cô chưa chia sẻ màn hình. Chưa chia sẻ màn hình. Ồ, không có sách à? Ok, now so Hương Giang nghe câu hỏi của cô lấy là được rồi, mà cần chia sẻ màn hình nghe nha. Now Hương Giang, can you tell me where do people usually have weddings? Hương Giang không như này. Hotel. Trả lời cả đầy đủ cả câu nào. They usually are the people usually hoặc là they usually have weddings in a hotel. They usually have wedding in a hotel. Cathedral. Cathedral. Nhà thờ à? Cathedral. Hoặc là gì? Hả? The groom's house. The groom house. Their house, đúng không? Their houses. In their houses. Tại nhà này. In a restaurant. In a hotel. In the houses. Đúng không? Hoặc là gì? Church, đúng không? Một số người theo đạo thì người ta sẽ đi là church hoặc là cathedral, tùy vào từng đạo, đúng không ạ? Hoặc là pagoda. Có một số người cũng đi lên chùa mà, tổ chức đám cưới trên chùa mà, đúng không? Anywhere else? Ở đâu nữa? Nhưng mà usually, đúng không? Usually thì hầu hết mọi người sẽ là gì? Their house. Their houses or in a restaurant, đúng không? Tại nhà hoặc là tại nhà hàng. Vì đôi khi những một số nhà người ta quá là nhỏ, đúng không? Người ta không thể nào mà có thể tổ chức được tại nhà thì người ta sẽ ra restaurant, right? Đó. Thì đấy là usually nha. Now the next person, Bảo now. Can you tell me if there usually a reception after the wedding? Is there usually a reception after the wedding? If so, what happens at the reception? Do you remember what does it mean reception? Chưa hiểu câu này. Hả? Chưa hiểu câu này. Reception hôm nọ có học nhỉ? Nó học không? Reception có nghĩa là cái tiệc cưới ấy. Thì cái câu này của mình nó có nghĩa là gì? Is there usually a reception after the wedding? Câu này của cô có nghĩa là gì nhỉ? Sau đám cưới thì ở đây là câu hỏi nghi vấn, đúng không? Is there usually a reception after the wedding? Thì ở is there đây có nghĩa là gì? Có phải, đúng không? A reception là gì nhỉ? Cưới. Lễ cái cỗ ấy, được chưa? Cỗ cưới ấy, đúng không? Sau the wedding, đúng không? Có phải là gì? Cái cỗ cưới sau. Có phải là cỗ cưới có sau tiệc cưới hay là không, đúng không? Yes or no?
Yes. Ở Việt Nam ấy thì cỗ cưới sẽ xảy ra trước tiệc cưới hay là tiệc cưới sẽ xảy ra trước cỗ cưới? Trước. Usually đúng không? Almost đúng không? Almost wedding is Vietnam. Thì thường thường ở số nhà Việt Nam đúng không? Những người mà tổ chức ở nhà thì mình sẽ nói ra hai phần đúng không? Mình sẽ nói là gì? People who, những người mà tổ chức đám cưới ở nhà thì người ta sẽ có tiệc, người ta sẽ có ăn cưới trước tiệc cưới đúng không? Còn lại là gì? Những người mà tổ chức ở nhà hàng thì người ta sẽ có là gì? Tiệc cưới trước ăn cưới đúng không? Đó thì mình sẽ nói nào? Những người mà tổ chức ở nhà thì mình sẽ nói nào nhỉ? Những người mà tổ chức tại nhà, tổ chức đám cưới tại nhà thì mình sẽ nói nào? Nhưng Việt Nam People people celebrate at home. People Or who will eat and celebrate marry. hoặc là people who hold the wedding at home, đúng không? Tại nhà thì làm sao? The reception is usually before, đúng không? Trước. Before the weddings, đúng không? Rồi đấy, cô đã nói một cái rồi nhá. Bây giờ em dựa vào cái này em nói tương tự cái câu là những người mà tổ chức tiệc cưới tại khách sạn, không, tại nhà hàng thì cái lễ cưới, cái lễ ăn cưới sẽ sau cái lễ cưới. Nói đi bạn. Nói đi. Chưa lẽ gì xem. People who hold the wedding at the restaurant. Restaurant. The Reception the reception is usually sau, usually after the yes, wedding. After the weddings, right, đúng không? Now, Đức Vũ, can you tell me, do couples have gifts registers online or at stores? What are some typical wedding gifts? In Vietnam nha. In Vietnam thì mình có tặng quà không nhỉ? Tặng quà chúng tôi là thú rẻ luôn. Thì nếu mà có thì mình nói có, còn không thì mình nói không, và mình nói là người ta không, thay vì người ta có tặng quà thì người ta tặng cái gì? The get me money. Thì mình sẽ nói là in Vietnam, đúng không? Thì mình sẽ nói là theo văn hóa Việt Nam, according to culture, Vietnamese culture, mọi người không tặng quà mà họ tặng. Everyone don't give. But Everyone don't give the gifts, đúng không? Yes. But they give money. Yes, they give money, right, đúng không? Mà họ tặng tiền. Yes, give money or, hoặc là gì? Tiền hoặc là gì? Ring. Vàng.
đúng không? Gold. Good. Right. Ok. Rồi. Now, đó thì là về. So we have just talked about Vietnamese wedding, right? So now, we'll go to study about grammars. A little bit about grammar first when we go to listening. About grammar today, we will study present perfect with for and seen. All right. So actually, I think that present perfect with for and seen is really easy for you. But now I want a person. Can you review for me that when do we use present perfect? Okay, Hương nào. Nhắc lại cho cô khi nào chúng ta sử dụng thì hiện tại hoàn thành nào. Hương ơi. Dạ. Nhắc lại cho cô nào. When do we use present? Yes, present perfect. When do we use present perfect? Khi nào chúng ta sử dụng thì hiện tại hoàn thành? Dùng Khi nào? khi để diễn tả một hành động đã hoàn thành cho tới thời điểm hiện tại. Đã hoàn thành cho đến thời điểm hiện tại. Can you give me some example, please? Cho cô ví dụ nào. Nào, cho cô ví dụ về thị hiện tại hoàn thành nào. I have done all my homework. I have done my homework, đúng không? Khi mà em nói I have done my homework, đây là cái hành động nào? Kiểu làm hết bài tập. Đến thời điểm hiện tại là đã làm hết bài tập kiểu dạng đấy. I have done my homework. Thì ở đây là gì? Cái hành động là gì? Cái hành động vừa mới xảy ra, đúng không? Cái hành động vừa mới xảy ra, đúng không? Cái hành động vừa mới xảy ra. Và em không muốn đề cập đến cái thời gian đó. Thì lúc đấy mình sẽ sử dụng thì hiện tại hoàn thành. Thì mọi người chú ý này, cái sử dụng hoàn thành của mình này. Đây là một cái timeline của chúng ta, đúng không? Mọi người nhìn tạm vào đây nhá. Đây là một cái timeline của chúng ta này, đúng không ạ? Thì ở cái chỗ xanh xanh này đi. Đây là chỗ này. Chỗ này là now. Đúng không ạ? Chỗ này là now, đúng không ạ? Chỗ này là past. Và chỗ này là gì ạ? Future, right? Chỗ này là future. Thì cái thì hiện thành của mình nó sẽ bắt đầu như thế nào? Nó sẽ bắt đầu từ đây đi cho đến đây, và có thể đi lên đến đây, được chưa ạ? Đó. Thì cái hành động của em là gì? I have done my homework, đúng không? Là cái hành động nó xảy ra từ trong quá khứ này cho đến hiện tại này, đúng không? Đấy. Thì mình sử dụng thì hiện tại hoàn thành. Tại sao mình không sử dụng quá khứ? I did my homework. Có ai biết không ạ? I did my homework. Mà mình lại sử dụng là I have done my homework.
Tại vì hành động đấy vẫn còn liên quan đến hiện tại. Nó còn kết quả Chứ- liên quan đến hiện tại đúng không? Nó có một cái kết quả là rồi mình đã hoàn thành xong bài tập. Kết quả hiện tại của mình là gì? Tất cả bài tập mình đã xong. Khi mà mình nói là I have just washed, đúng không? I have just washed my hand, thì kết quả hiện tại của mình là gì? Cái my hand mình sạch, đúng không ạ? Nhưng mọi người chú ý nhé, đấy là với Anh. Còn với anh Mỹ thì hầu hết mọi người ở Anh Mỹ hầu hết họ sẽ dùng thì quá khứ, đúng không ạ? I washed my hands, I did my homework, đúng không ạ? Thế còn ở đây này, cái thì hiện tại hoàn thành ở đây này, nó là cái kết quả cái kết quả, đúng không? Cái hành động mà chúng ta đã làm và cái kết quả nó còn kéo dài, nó còn ở tại hiện tại, đúng không ạ? Hoặc là mình có thể nói là gì? Đấy là một cái hành động nó vừa mới kết thúc và mình không muốn đề cập đến cái thời gian, đúng không ạ? Đấy là một cách để khi mà chúng ta sử dụng thì hiện tại hoàn thành. Còn cái ví dụ nào với thì hiện tại hoàn thành nữa không ạ? Rose, cho cô thêm một ví dụ với thì hiện tại hoàn thành nào. I have like Ho Chi Minh City for 7 years. I have lived, đúng không? I have lived in Ho Chi Minh City for 7 years. Right. Thì cái hành động này nó như thế nào nhỉ? Rồi nó vẫn đang hiện tại. Hành động nó thì bắt đầu ở trong quá khứ và kéo dài cho đến hiện tại và có thể kéo dài đến tương lai, đúng không ạ? Nghe em đã ở Sài Gòn được mấy năm rồi đấy, thì em vẫn tiếp tục ở Sài Gòn nữa, đúng không ạ? Rồi thì đấy là một cách, đúng không ạ? Tiếp theo ví dụ là gì? Ví dụ khác là gì? I have known her, đúng không ạ? I have known her for 2 years, đúng không ạ? Tôi biết cô ấy được 2 năm rồi và tiếp tục vẫn biết tiếp đến tương lai, đúng không ạ? Rồi, còn cách nào nữa khi mình nói thì hiện tại hoàn thành nhỉ? Miss Thảo, please. Còn khi nào mình cũng sử dụng thì hiện tại hoàn thành nhỉ? Miss Thảo. Hello. Hello, Miss Thảo. Are you here? Hello. Mất mạng à? Đây nè. Hello, mọi người nghe đấy không? Có bị mất mạng không? Đúng không? Oh, Miss Thảo, where are you? Quỳnh Anh, please. Sử dụng thì hiện tại hoàn thành khi nói về khoảng thời gian một hành động. Can you give me an example, please? Example, I have learned English for 5 years. Nhưng mà nó cũng không khác gì so với cái ví dụ của Rose, đúng không? Maybe. Không khác gì. Một cái khác nha. Ví dụ là gì? I have seen Harry Potter 4 times. Thì nó sẽ chỉ cái gì nhỉ? Quỳnh Anh nhỉ? I have seen Harry Potter 4 times. Một hành động được lặp đi lặp lại. Ở đây nó chỉ là experience, trải nghiệm, đúng không ạ? Hành động này là gì ạ? Hành động mình có thể làm ở quá khứ và một hành động này là mình có thể làm nhiều lần, đúng không ạ? Nhiều lần từ trong quá khứ cho đến hiện tại. Nó miêu tả cái sự trải nghiệm, đúng không ạ? Một bộ phim mình có thể xem đi xem lại nhiều lần đó, thì mình sẽ chỉ sự trải nghiệm. Talking about our experience up to the present, đúng không ạ? Nói về sự trải nghiệm. Còn gì nữa không nhỉ? Thường nó sẽ có sử dụng với là gì ạ? Ever, đúng không ạ? Ví dụ là gì? Have you ever gone to
Have you ever been America, đúng không ạ? Have you ever been America? Thì ở đây nó cũng chỉ cái sự trải nghiệm, đúng không ạ? Là bạn đã từng đến Mỹ chưa, đúng không ạ? Have you ever been America? Đấy, thì khi mình nói thêm về cái sự trải nghiệm thì mình sẽ có một số cái câu hỏi là ever, đúng không ạ? Đó, hoặc là never, chưa từng làm gì cả, chưa từng làm gì. Ví dụ là gì? I've never eaten durian, đúng không ạ? Tôi chưa từng ăn sầu riêng. Thì cái đấy nó nói đến cái sự trải nghiệm của mình, là mình chưa được trải nghiệm ăn sầu riêng bao giờ, đúng không ạ? Đó. Rồi, còn cái nào mình cũng sử dụng thì hiện tại hoàn thành nữa không nhỉ mọi người nhỉ? Còn cái ví dụ nào mà mọi người thấy mình cũng sử dụng thì hiện tại hoàn thành nữa không nhỉ? Miss Thảo, are you here? Alo. Dạ. Yes. Mình còn ví dụ nào về cái sử dụng thì hiện tại hoàn thành không nhỉ? Em nghe hết rồi. Hết rồi, đúng không ạ? Ok, thì mình sẽ có cái gì ạ? Thứ nhất là gì? For something that started in the past and continue in the present, đúng không ạ? Một hành động bắt đầu từ trong quá khứ và tiếp diễn đến hiện tại, đúng không ạ? Ví dụ là gì ạ? She has lived in Ho Chi Minh City for 7 years, đúng không ạ? Cái tiếp theo thứ hai là gì ạ? Chỉ experience. When we are talking about our experience up to the present, nói về cái sự trải nghiệm của chúng ta đến hiện tại, đúng không ạ? Ví dụ là gì ạ? I've seen Harry Potter before, hoặc là I've seen Harry Potter 5 times, đúng không ạ? Đó, là mình có thể sử dụng với từ error, đúng không ạ? Ví dụ là gì? My last birthday was the worst day I have ever had, đúng không ạ? Hoặc là gì ạ? Have you ever been to America? Đó. Và cái tiếp theo là gì? Những cái hành động mình vừa nói, đúng không ạ? For something that happened in the past, nó đã xảy ra quá khứ rồi, but is important in the present, đúng không ạ? Nhưng mà nó vẫn còn cái kết quả, hoặc nó vẫn quan trọng đến thời điểm hiện tại. Ví dụ là gì? I can't get in the house. I've lost my keys, đúng không ạ? Mất thì mất rồi, nhưng mà cái điều quan trọng là gì ạ? Không vào được nhà, đúng không ạ? Thì khi lúc đấy mình sẽ sử dụng cái thì hiện tại hoàn thành để nhấn mạnh, đúng không ạ? Nó quan trọng là I've lost my keys, right? Đúng không ạ? Rồi, mọi người nhớ về thì hiện tại hoàn thành nhá. Với thì hiện tại hoàn thành nó còn có là cả thì hiện tại hoàn thành tiếp diễn cơ, đúng không ạ? Alright, thì với thì hiện tại hoàn thành thì mọi người thấy là gì ạ? Nó sẽ có một số những cái adverbials, đúng không ạ? Nó sẽ có một số những cái adverbials đi cùng. Ví dụ là khi mọi người nhìn thấy, ví dụ mọi người làm bài tập, đúng không ạ? Mọi người làm bài tập thì mọi người thường nhận biết bài tập bằng một số những cái như là recently, đúng không ạ? Just, only just, đúng không ạ? Hoặc là gì ạ? So far, until now, up to now, ever, hoặc là that, đúng không ạ? Cái từ ever hoặc là từ that chúng ta sẽ sử dụng là trong question, còn that thì chúng ta sẽ là sử dụng là negative. Ví dụ là gì? Hỏi thêm đã làm bài tập chưa? Đã hoàn thành bài tập chưa? Đúng không ạ? Have you finished your homework yet? Đúng không ạ? Đó. Thì cái từ that này mình sẽ sử dụng trong câu hỏi hoặc trong câu phủ định. Đó. Sin và for thì mọi người cũng biết rồi, đúng không ạ? Như vừa nói là for chúng ta sẽ cộng với gì ạ? 4 years nó là khoảng thời gian, đúng không ạ? Còn sin thì mình sẽ cộng với lại mốc thời gian. Ví dụ là I've lived in Hanoi since 2017, đúng không ạ? 2017. Đó. Thì cái này nó khá là dễ với mọi người, đúng không ạ? Sin và for nó khá dễ. Một là for là khoảng thời gian, sin là mốc thời gian, được không ạ?
Okay, so now you will ask and answer the question. Now work in pair. Ask and answer the question. The first pair. Hương Giang nào. Hương Giang ask, Bảo answer please. Hương Giang ask, Bảo answers. Hương Giang, alo. Hương Giang ask, Bảo answer. How long have your family lived in this area? Easy. How long has your family lived in this area? Bảo trả lời. Bảo ơi. Ở đây. Ví dụ là tôi và gia đình tôi đã sống ở đâu đấy trong bao nhiêu năm rồi? My family in Hà Nội for 10 years. Have lived ở đâu? In Hà Nội. My family have lived. Nào nói lại cho cô nhớ nhá. Ở đây thì mình sẽ là gì ạ? Chia đúng không ạ? Cái thì hiện tại thì mọi người biết rồi, thì hiện tại hoàn thành thì mọi người biết rồi đúng không ạ? Nó sẽ có là have hoặc là has đúng không ạ? Cộng với lại gì ạ? Verb ed hoặc là gì ạ? Phân từ 2 đúng không ạ? Đó thì ở đây mình sẽ có là gì ạ? My family, đúng không ạ? My family has lived in Hà Nội for 10 years, đúng không? 10 years. Đó. Rồi. Now, Bảo ask. Đức Vũ trả lời number 2. Bảo ask. Đức Vũ trả lời number 2. Mình sẽ sử dụng how long đúng không? Tương tự thôi. Mình sẽ hỏi như nào nhỉ? How long? Đi với you. How long have you been? Đúng rồi. How long have you lived in your house? Đúng không? Nhắc lại cho cô nào. Lived in your house. Bảo nhắc lại cho cô câu này nữa. How long have you in your home? Lived. Nhớ phát âm rõ ra cho cô nào. Lived in your house. Have you live in your home? Đức Vũ trả lời. I had lived in my home since 2018. 2018, alright. Tôi nhắc lại cách thêm đuôi ed cho mọi người nha. Mọi người chú ý nha. Thì mình sẽ có cái gì ạ? Có 3 cách đọc đuôi ed, đúng không? We have 3 ways to pronounce ed ending sound. Alright. The first one. Mình sẽ đọc ed như thế nào? Eat. Đúng không? Mình sẽ đọc lại eat. Thì khi nào mình đọc như vậy? Thì khi mà động từ nó có kết thúc bằng t hoặc là d, hoặc là d. Đó. Thì ví dụ mình sẽ có những cái từ nào mà động từ nào mà kết thúc bằng t và d nhỉ? Hướng. Mình sẽ có những cái động từ nào mà kết thúc bằng t, kết thúc bằng tờ ấy. Có cái động từ nào mà kết thúc bằng tờ không? Em không nhớ. Tại không nhớ, nghĩ đi. Nào. Từ nào kết thúc bằng t? Rose.
Hot. Hmm? Hot. Hot. Hy vọng á. Hot. Hot á. Fit. Hot. Hot hy vọng á. Hope. Hope hy vọng âm p mà có phải âm t đâu. Fixed. Hmm? Fixed. Feet. Fixed. Nó fix. Ở đây nó là âm x, khi mà nó phân âm nó sẽ là âm k và âm s. Âm tờ cô muốn là kết thúc bằng âm tờ. Từ nào mà kết thúc bằng âm tờ? Want. Đó, want. Đó, đúng không? Ui trời ơi. Thì mình sẽ là gì? Want gì? Wanted. Wanted. Đúng không? Wanted. Rồi, từ nào kết thúc bằng đi? Âm đi nào. S. Hả? S. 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 Cái gì? Từ gì? S. Cộng thêm mất cô. Thêm vào. At. At cái gì mà at? At. SOS. Added, right, added, wanted, đúng không? Started, rất là nhiều. Started, decided, đúng không? Divided, ui, a lot, nhiều lắm. Nhưng mà mọi người cứ nhớ là gì? Khi mà âm t và âm d thì mình sẽ phát âm là it, đúng không? Wanted, added, right, rồi. Còn tiếp theo mình sẽ có là gì ạ? Voiced và unvoiced. Đúng không ạ? Voiced và unvoiced là giống nhau đấy, đúng không? Mình sẽ có là voiced. Voiced đây mọi người nhớ là gì đúng không ạ? Những âm gì? Động từ kết thúc bằng âm vô thanh. Mọi người nhớ âm vô thanh không mọi người ơi? Rồi, giờ kể kiểm tra kiến thức cũ này. That's good. Miss Thảo, can you give me some verbs ended with vowel sound? Những cái từ nào mà kết thúc bằng âm vô, động từ nào có kết thúc âm vô thanh nhỉ? Miss Thảo. Alo Miss Thảo. Âm vô thanh. Đúng rồi. Vô thanh là những cái âm gì nó phát. Nó làm sao ạ? Nó ra hơi mà nó không rung. Cái này mình học rồi. Ví dụ như từ gì ạ? Like, đúng không ạ? Like, đúng không ạ? Thì nó phát âm là âm gì ạ? Âm k, là âm ra hơi mà không rung cổ họng, đúng không ạ? Like, đúng không ạ? Thì khi mình thêm đuôi d vào thì nó sẽ đọc ở gì ạ? Liked. Để cho I liked. Đó, liked. Rồi, tương tự như thế, Miss Thảo, can you give me another example, please? Miss Thảo. Hello. Đúng không ạ? Mình biết âm vô thanh là như nào rồi không ạ? Rồi, một số động từ kết thúc bằng âm vô thanh. Ví dụ như là gì ạ? Looked, đúng ạ? Thì mình thêm ed thì mình sẽ đọc như nào ạ? Looked. Yes, that's good. Looked. Từ nào khác đuôi Help. Yeah. Help, đúng ạ? Đúng rồi. Help thì mình sẽ là helped, right? Đúng ạ? Helped. Yeah, that's good. Còn từ nào nữa không ạ? Watch, đúng rồi ạ. Watch thì mình đọc đuôi đi thì mình sẽ đọc là gì ạ? Watched. Yes, watched, đúng không ạ? Thì mọi người nhớ này, cứ vô thanh thì nó sẽ đi với vô thanh, đúng không? Thì khi mà kết thúc một đuôi vô thanh thì mình sẽ phát âm là t, đúng không ạ? Bởi vì vô thanh thường nó sẽ đi với vô thanh, chứ nó sẽ không đi với hữu thanh được, bởi vì nó hơi bị weird.
đúng không ạ mọi người? Cái đấy nó về cái phần âm rồi, mình đang phát âm vô thanh rồi, mình không thể nào chạy sang là watch the được, đúng không ạ? Watch the được, nó sẽ không theo cái flow, đúng không ạ? Mà mình sẽ watched, đó, vô thanh nó sẽ đi về vô thanh. Rồi nó sẽ có rất nhiều nữa, đúng không ạ? Ví dụ như là laugh, đúng không ạ? Mọi người chú ý nhá, âm f ấy, đúng không ạ? Thì ở trong từ laugh nó không có chữ f hiện lên, nhưng mà cái âm gh nó được phát âm là âm f, đúng không ạ? Thì mình sẽ có laughed, đúng không ạ? Laughed, đấy, laughed, đó. Thì mình sẽ có như là âm f này, rồi âm gì ạ? P này, âm t này, âm x này, âm k này. Còn âm nào đâu mọi người nhỉ? Đó, được chưa ạ? Nó sẽ có những cái âm này. Còn lại voiced, đúng không ạ? Voiced. Những cái âm mà hữu thanh, những cái âm hữu thanh là những cái âm gì ạ? Mình phát âm lên thì cái đó nó sẽ là rung cổ họng, đúng không ạ? Quỳnh Anh nào, can you give me some example? Thì lúc đấy mình sẽ đọc là d, đúng không ạ? Mình sẽ đọc là d. Quỳnh Anh, can you give me some example? Some examples. Lived, đúng không ạ? Lived, đó, lived. And còn gì nữa không ạ? Lived. Nhặt cái động từ nào đấy. Lâu không xài đến đuổi đi quên. Không, đây là mình nhớ động từ thôi. Động từ nào là mình nghĩ dại ra một vài cái động từ ấy, chứ đâu có phải xài đuôi đi đâu, đúng không? Mình nhớ đại ra một cái động từ nào đó. Plan. Yes, cái gì ạ? Play, đúng rồi, played, đúng không ạ? Played, right, played. Ok. Còn gì nữa không ạ? Rất là nhiều, đúng không mọi người? Đó, thì mọi người nhớ cái quy tắc đấy nha mọi người, đúng không? Ví dụ mình sẽ có âm gì ạ? Những cái âm còn lại, những cái âm nói chung là mọi người phát âm ra thì nó rung ở cổ họng, đúng không ạ? Mọi người xem, mọi người play rung này, stay, đúng không ạ? Stayed rung này, đó. Đấy, thì mọi người chú ý về những cái đấy nha mọi người nha. Cái phát âm đuôi ed nó khá là quan trọng đấy. Ok, so now mình đi tiếp. Vừa nãy đến câu 2 rồi, đúng không? Đức Vũ nào, can you ask Hương number 3? Ask Hương number 3. How long have you known How your long? girlfriend? Mình có cái từ how long đấy, mình chỉ dùng cái từ đấy để hỏi thôi. How long? How long have you Know chuyển thành gì? Known, đúng rồi, new known. Yes, Hương trả lời. I have known my best friend. Bao nhiêu năm rồi? For In a 5 years. 4 years. Nhớ cho số nhiều nha. I have known my best friend for 4 years. For 5 years. Rồi, Hương ask Rose number 4. Hương ask How long have you studied? How long have you studied English? Đúng không ạ? Mà cái từ study này mọi người chú ý, đúng không ạ? Từ study này, studied English, đúng không ạ? Rồi. I have studied English for 10 years.
I have studied English for 10 years. Nhớ 10 years, số nhiều cho cô nhá. 10 years. Okay. Now, Rose asked, Miss Thảo number 5. How long you had your cell phone? How long have you had? How long have you had? Đúng không? How long have you had your cell phone? I had my cell phone for 7 years. Wow, 7 years. Yes. You haven't changed your cell phone? Chưa từng mà 7 năm. Okay, so now Thảo, can you choose a question to ask Thúy Hạnh please? Mình chọn trong 5 câu, mình chọn câu nào Thúy Hạnh? How long have you lived in your house? I have lived in my house for 10 years. I have lived in. Mình sẽ có thể nối âm rồi nhé. Have lived in đúng không? Have lived. Nối âm the đúng không ạ? The ở đây thì mình sẽ nối âm với in ở đây. Lived in. I have lived in my house for 10 years. Right? Đúng không ạ? Rồi, mọi người nhớ là cái phần nối âm nhé nha. Now, let's move to listening. But first, when you go listening, let's look at the pictures and answer the question. Hương Giang, can you tell me how is the wedding similar to weddings in your country? How is this wedding? Hương Giang. The clothes is similar to the clothes is similar to the clothes is similar to anything else. Còn gì nữa giống không? Hello. Rồi gì That's all. That's all. Bảo nào. Do you see any similar? Thấy gì giống không? Now look at the picture. You just see that they maybe the wedding, 2 people, right? So the groom and the bride in Western country wear similar clothes to Vietnamese, to Vietnam, right? Đúng không ạ? Hoặc là Việt Nam mặc giống người ta, đúng không ạ? Anything else? Còn gì nữa không? Hiểu, không biết. So how is the different? Rồi bây giờ không biết điểm giống này. So how is it different? Để khác nhau. How is it different? Để khác nhau ở đây là gì? Bây giờ coi như mình không nhìn vào ảnh đi. Mình sẽ so sánh the Western wedding to Vietnam, đúng không? Compare Western wedding to Vietnamese wedding. Thì nó sẽ khác nhau cái gì? How is it different? How is it different? Vậy nó khác cái gì nhỉ? Đám cưới ở các nước phương Tây sẽ khác với đám cưới ở Việt Nam như thế nào? Nó khác không? Chắc có. Vậy khác ở điểm nào?
Ừ. Không rõ. Okay, so now, Đức Vũ now, how about you? Đức Vũ, how about you? Câu nào cô nhỉ? What is the difference? What is the difference between Western weddings and Vietnamese wedding? Western wedding. Western wedding. Western wedding, the guest no give money, and The guest. wedding in Vietnam thì the guest give money. In Western in Vietnam, the guest don't give money for the couple. They give gifts, right? But in Vietnam, we give monies, right? Okay, rồi. Anything else? Còn gì nữa không? Còn sự khác biệt gì nữa không? Western wedding thì Western wedding, the couple don't hold a party after wedding. Actually, in Western, they don't hold the party after weddings, right? Đúng không? Đúng rồi. Okay, for a reception đó. Đúng không? Alright. So now let's move to listening. Rồi bây giờ mình sẽ đi đến phần nghe nha. Now, listen for the main ideas. Listen to friends talking, then answer the questions. What is the topic of the conversation? Arthur, Susanna, and Jessica both invited to the event. Alright? Yeah. Nếu mình nghe được luôn cả câu dưới nữa, luôn cả bài 11 đấy mọi người nha. Tranh thủ nghe luôn bài 11. Đúng không ạ? So we have here excited, nervous, church outside is not a store online, in the same place, in different places. Take Susan to the wedding, give Susan directions to the wedding. Alright? Xin chào mọi người, làm luôn cả hai bài nha. Practice 10 and 11. Bởi vì nếu mà mình nghe mỗi bài 1 thì nó hơi phí, nên mình nghe cả hai bài luôn nha mọi người nha. I sent an RSVP to accept Amy's wedding invitation. I'm excited about her wedding. Me too. It's going to be fun. Can you tell me about weddings here? I mean, what should I wear? Well, the wedding is in the afternoon, and it's outside, so it isn't very formal. But people usually dress up for weddings. Okay, I'll wear my new blue dress. Oh yeah, that dress will be perfect. And can you give me some ideas for a wedding gift? Go to the gift registry online and buy one of the gifts on the list. They'll send it to Amy's house. Oh, that's easy. Am I also invited to the wedding reception? Of course. They're getting married at the Green River Event Center, so the reception is at the same place, right after the wedding ceremony. Could I go to the wedding with you? I don't have a car. Sure. Rick and I will give you a ride. Great. Thanks, Jessica. Okay, so you have just listened to the conversation, and now can you tell me your answer? Number 1, Quỳnh Anh, please, can you tell me what is the topic of the conversation? Quỳnh Anh, alo, Quỳnh Anh, đâu rồi? What is the topic of the conversation? Topic à?
Yes. Two. What do they talk two, about? Two clothes Two clothes. On wedding. Two clothes on wedding. Is it the main topic? Two clothes. Two clothes. Not clothes nha mọi người nha. Mình không đọc clothes, mình sẽ đọc là clothes. Clothes. Đúng không ạ? Clothes. Đúng không ạ? Clothes. Two clothes. In the wedding. Okay, so this is the main topic they talk about in the conversation, right? Now, how about you, Miss Tao? How about you? What is your opinion? Miss Tao, how about you? Hello? What is your opinion for number one? Yes? Em không nghe rõ. Mình không nghe rõ. Can you listen number two? Can you listen number two? Yes. Is a yes? Yes. Yes. So, are Susan and Jessica both invited to the event? Is it? Your answer is? Yes, they are. Yes, they are, right? They are. Okay, so now, Rose, can you do for me number one in practice 11? Number one, Susanna is excited about going to the wedding. Excited about going to the wedding, right? So number two, Hương. Em chưa nghe được câu này. Chưa nghe nè. So what sentence can you listen to? Mình nghe được câu nào Hương? Ba câu cuối. Ba câu Với cuối cả à? câu đầu. Nghe được câu 4 à? Vâng. So where is number 4? Online. Online. Jessica tells Susan to buy a wedding gift in online, right? Đức Vũ now, where is number 2? Đức Vũ, where is number 2? Một đúng không? Number 2. This wedding is Wedding in church or the wedding outside? in outside. In outside, right? Okay, so number 3. Bảo now. Number 3. The wedding is not very formal. The wedding is not very formal, right? Okay. Number 5. Hương Giang, please. Number 5. Hương Giang, please. The wedding and the reception are in different places. Or in different places, right? Okay. Quỳnh Anh, where is number 6? Take Susanna to the wedding. Take Susan to the weddings. To the wedding. Okay, so now we go to listen again and check. I sent an RSVP to accept Amy's wedding invitation. I'm excited about her wedding. Not. So actually, when you're here at the first conversation, what do they talk about? Cái chính là họ nói về điều gì ạ? Có phải là thuận close không ạ? Chính là họ nói về weddings, đúng không ạ? Cái chính là họ nói về weddings thôi, họ bàn luận đấy, đúng không ạ? They talk about the weddings, đúng không ạ? True close nó chỉ là a part, một phần trong đấy thôi, đúng không ạ? Rồi, nghe xem là cộng 2 hơn người ta để có được 10 hay là không. Me too. It's Me going to be fun. Đúng không ạ? Thì ở đây sẽ là yes, they are, right?
Gonna be fun. Can you tell me about weddings here? Ở đây cô nói là it's gonna be fun, right? Thì nó sẽ là excited. Tiếp theo. I mean, what should I wear? Well, the wedding is in the afternoon and it's outside. Outside, đúng không ạ? So it isn't very formal. It isn't very formal. But people usually dress up for weddings. Yes. Okay, I'll wear my new blue dress. Oh, yeah, that dress will be perfect. And can you give me some ideas for a wedding gift? Yes, give ideas for the wedding gift. Go to the gift registry online and buy one of the gifts on the list. Yes, registry online, đúng không ạ? Thì khi mà người ta cưới thì người ta sẽ có một cái danh sách online và mình sẽ mua theo cái danh sách của người ta, đúng không ạ? Có nghĩa là người ta thích cái gì thì mình mua cái đấy chứ không phải là mình mua bừa, đúng không ạ? They'll send it to Amy's house. Oh, that's easy. Am I also invited to the wedding reception? Invited to the wedding reception. Of course. They're getting married at the Green River Event Center, so the reception is at the same place. The reception is the same place, đúng không ạ? Đám cưới nó cũng diễn ra ở the same place, not in different places, alright? Right after the wedding ceremony. Could I go to the wedding with you? I don't have a car. Sure. Rick and I will give you a ride. I give you a ride. Đúng không ạ? Người ta cũng từ là give you a ride. Give you a ride. Này sẽ cho bạn đi nhờ đấy. Cho đi nhờ xe. Đúng không ạ? Great, thanks Jessica. Đó. Thì ở đây là Jessica sẽ offer to take Susan to the wedding, đúng không ạ? Sẽ chở Susan đến wedding. Thì mình có một cái cụm từ là give you a drive, đúng không ạ? Cho đi nhờ xe. Right? So actually, I think that their listening is quite easy for you, right? Đúng không ạ? Cái phần nghe này nó khá là dễ với mọi người, đúng không ạ? Nó chậm, nó khá là chậm rồi với mọi người. Alright, so present perfect contraction. Listen and repeat. Pay attention to the pronunciation of contractions with have and has. Đúng không ạ? Ở đây thì mình sẽ thấy là ở đây người ta viết tắt. Thì trong quá trình mình sẽ đọc viết tắt như thế nào, đúng không ạ? Đó. Thì bây giờ mình sẽ nghe nhé mọi người nha. Sau đó mọi người sẽ là đọc lại. Được không ạ? Đây. Alright, so listen. One, I've studied English for several years. 2, you've been here since 4 o'clock. 3, she's lived here since November. 4, it's been very hot outside for 2 weeks. 5, we've been in class for 45 minutes. 6, they've worked here for a long time. Ok, mọi người chú ý khi người ta đọc đúng không ạ? Thì cái chữ này mình sẽ thấy là I've, you've, đúng không ạ? She's, đúng không ạ? She's, nó có đồng như chữ S của mình đúng không ạ? Có 3 cách đọc đấy ạ. Đúng không ạ? She's. Tiếp theo là it's, đúng không ạ? With, they've, đúng không ạ? Đó, bây giờ mọi người đọc nha. Now, Hương Giang, can you read for me number 1? I've studied English for several years. I've studied English for several years. Okay. Now, Bảo, can you say for me number 2? Bảo đọc câu 2 nào. You have been. Not you have been. You've. Đúng rồi. You've seen 4 o'clock. Seen 4 o'clock. Đức Vũ nào. Number 3. She's Seen lived here since here. November.
Đọc lại cho cô nào. She lived here. Lived. Đúng không? Lived here since November. Say again. She lived here since November. Okay. Hương nào. Number 4. It's been very hot outside for 2 weeks. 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 Đúng không? Rose. Number 5. Number 5. Wait in last With. for 5 years. For 5 minutes. Nào đọc lại cho cô nào. With. We've been in last for 45 minutes. Okay, that's good. Miss Tao, can you read for me number 6? They've worked here for a long time. Yes, they've worked here for a long time. For rồi mình có thể nói âm đúng không ạ? For a long time. For a long time. Okay, so Quỳnh Anh, can you read for me number 4? Number 4. It's been very hot outside for 2 weeks. Yes, for 2 weeks. Yeah. Alright, that's good. Rồi, đó. Thì đấy là về conversation đúng không ạ? Về cái này thì yêu cầu là mọi người viết về cái là traditional weddings in Vietnam rồi. But now we will study about the writing. Đúng không ạ? Bây giờ mình sẽ đọc qua cái phần là American wedding customs, đúng không ạ? Về cái phong tục weddings ở America thì nó sẽ có như thế nào. Và mình sẽ từ đây, đúng không ạ? Và mình sẽ viết ra một cái bài Vietnamese wedding, đúng không ạ? Now person, can you read for me? Quỳnh Anh, can you read for me from in the USA to room? In the US, some people have very traditional wedding ceremonies, but others prefer non-traditional ceremonies. Many people get married in places like event center or even at home. Some weddings are in the morning, but most weddings are in the afternoon or the evening. If you receive a wedding invitation, you should send an RSVP. You can do this online. If the wedding couple has a wedding website, there is usually an online gift registry so that you can send gifts directly to the bride and groom. Yes, groom. Alright, so nào Hương ra. Đọc lại còn lại cho cô nào. On the day of the wedding, the bride and groom do not see each other. Đọc từ guest này. Guests, to ghét thì cô. Đúng rồi, guests. Guests at traditional weddings usually wear suits and dress. People also dress up for non-traditional weddings, but the clothes are usually a little less formal. On the day of the wedding, the bride and groom do not see each other before the ceremony. In traditional weddings, the bride walks to the groom with her father, but now some brides walk with both parents. After the ceremony, there is a wedding reception, where there is a big meal and friends and family members give short speech. There is usually a band or a DJ
and people dance and celebrate through the night with the newly married couple. Chú ý cho cô nhé. Guests, đúng không? Ở đây mọi người nhìn thế này, đúng không? Nếu mà mình đọc là guest, đúng không? Còn ở đây là nhiều khách thì mình sẽ đọc là guests, đúng không? Hai cái s mình sẽ nối với mình sẽ phát âm gần nhau, đúng không? Guests. Rồi gì ạ? Suit, đúng không? You, shoot, suit, đúng không? Suits. And dresses, nhớ đọc âm cuối này, dresses này. Speeches, speeches, đúng không? Toàn bỏ âm cuối rồi. Okay, so now Bảo, can you tell me where do people get married? Many people get married in places like event centers or even at home. Event center or at home, đúng không? Yes, event centers or at home, alright. Rồi, Đức now, can you tell me at what time of the day do people get married? People get married of afternoon or the evening. Đúng không? Actually ở đây thì mình sẽ có là gì? Or in the morning, but most. Sometimes thì ở đây mình sẽ có là gì ạ? Sometimes in the morning, but mostly in the afternoon or evenings, right? Đúng không ạ? Rồi. Tiếp theo, Hương nào, can you tell me where do people usually buy wedding gifts? Where do people usually buy wedding gifts? Nhìn trên đoạn văn thì nó sẽ There is really an online gift registry. Đúng so rồi. that you can send it. Đúng rồi. Actually, so they usually buy wedding gifts. Getting gifts, đúng không? On an online gift registry, right? Đúng không ạ? Now, what is number 4? Rose, what is number 4? What do guests wear to the weddings? Number guests usually wear suits, Is it wear suits and dresses? Có vừa sửa xong rồi mà. Đúng không ạ? Suits, âm y đúng không ạ? Suits and dresses. Rồi, thank you. Miss Thảo, can you tell me what happens at the wedding? The bride and groom do not see each other before the ceremony. And the bride walks to the groom with her father. But now some bride walk with both parents. Yes, okay, so actually you can say that bride walks to the groom, đúng không ạ? Cô dâu đi đến chú rể, đúng không ạ? With her father or both parents, right? Đúng không ạ? The bride walks to the groom with her father or both parents. Okay, so Quỳnh Anh, can you tell me what happens after the wedding ceremony? After the ceremony, there is a wedding. Yeah, there's wedding reception. reception. There is a big meal, and friends and family members give short speeches. Yes, okay. So actually, there is a wedding reception with a meal or speeches and dancing, right? Okay. Alright, so actually your homework, use the question in practice 16 to make notes about typical weddings in your country. Yeah, ở đây thì mình sẽ làm gì ạ? Mọi người sẽ về mọi người viết, đúng không ạ? Write about weddings in your country. Mình sẽ về mình viết về đám cưới ở Việt Nam nha mọi người nha.
Đó, thì mình sẽ viết như thế nào, đúng không ạ? Thì là gì? The groom's parents choose the wedding date and location, đúng không ạ? Ví dụ là nhà trai sẽ chọn nhà trai, đúng không ạ? Nhà trai sẽ chọn ngày này và chọn địa điểm cưới này. Đúng không ạ? It depends on each region. Region tradition, đúng không ạ? Nó sẽ phụ thuộc vào về cái gì nhỉ? Về mỗi người sẽ có một cái tín ngưỡng ấy, đúng không? Nó sẽ dựa vào vào cái tín ngưỡng của mọi người. Thì ví dụ là mọi người có thể, ví dụ một số người theo đạo thì mình sẽ là tổ chức tại nhà thờ, đúng không ạ? Đấy thì nó sẽ phụ thuộc theo tín ngưỡng của mọi người sẽ là tổ chức ở đâu. Rồi tiếp theo, đúng không ạ? The guests often wear formal clothes, đúng không ạ? Khách mời thì sẽ thường là mặc quần áo gì ạ? Lịch sự, đúng không ạ? Ít khi mà ở Việt Nam mà thấy khách mời đi đám cưới mà ăn mặc lề xòe lắm, đúng không ạ? Tiếp theo, the couple can switch from the table to the table, đúng không ạ? To toast the guests with few drinks, đúng không ạ? Sẽ đi hết từ bàn này đến bàn khác để làm sao ạ? Để mời rượu, đúng không ạ? And the new married couple can go on the honeymoon for a few days, đúng không ạ? Là các couple sẽ làm sao? Sẽ đi honeymoon vào vài ngày. Thì đấy, từ đấy mọi người sẽ viết ra là ở một cái wedding, đúng không ạ? Ở Việt Nam thì nó sẽ như thế nào? Phụ thuộc vào từng vùng miền của mọi người nhé mọi người nhé. Từng vùng miền của mọi người thì nó sẽ có sự khác nhau. Nên là mình có thể là xem là ở vùng của mình thì wedding nó như thế nào và mình viết ra để mình chia sẻ với mọi người, đúng không ạ? Okay. Alright. So this is our lesson for today. So do you have any questions for me? Yeah. Đó là cái bài của chúng ta ngày hôm nay. Thì có ai có câu hỏi gì về cái bài ngày hôm nay không ạ? Nope. You don't have any questions. Không có. Okay, so if you don't have any questions for me for this lesson today, so I would like to finish our lesson today. Goodbye and see you next time. And remember to do homework. Nhớ làm bài tập nha mọi người nha. Về tuần sau thì nghỉ mùng 1 tháng 9 thì nó cũng không vào ngày nào của mình hết nên mọi người vẫn học bình thường nha mọi người nhé. Ô cô. Thứ tư vẫn thứ tư là vẫn học bình thường mà. Cô cái gì? Cô vừa bảo gì ạ?